nước to quá. May là hôm nay trời nắng ráo. Nói Long ơi, Dạ. hôm nay con có đi ngoài không? Con cũng không thấy anh bao gọi gì cho con bố ạ. Cậu không gọi thì con cũng phải tính đi thu hoạch cái khác chứ. Vâng. Chờ cậu nào. Con cũng chuẩn bị mà đi thu hoạch đi, trời nắng ráo rồi. Để mà bố bây giờ về trang trại xuống nhà Duyên thì bố còn chăn lợn chăn gà cho Duyên. Thôi bố ạ, bố cứ để con đi đi. Chuyện đó con không làm được mà. Cứ mỗi lần bố nhắc đến nhà Duyên để mà bố chăn lợn chăn gà làm việc ở nhà Duyên thì con cứ cản trở bố là thế nào nhỉ? Thì con nghĩ bố cũng có tuổi rồi. Từ đây đến đó cũng xa bố ạ. Bố cứ ở đây đi để con đi làm công việc. Ở đó thì bố vẫn làm mà, bố vẫn làm thường xuyên. Hôm nay nó trời nắng ráo này thì con cũng cố gắng mà đi thu hoạch đi. Vâng. Thôi bố cứ ở đây đi ạ. Con đi thu hoạch, con sang nhà Duyên con làm xong việc tới đó rồi con mới đi ạ. Thôi con cứ lo việc của con đi. Lát nữa bố sang đấy, bố làm. Mà bố ở đây cũng có làm gì đâu. Bố ơi, con có chuyện này muốn nói với bố ạ. Có chuyện gì vậy con? Con mời bố vào trong nhà rồi con nói ạ. Thôi đi vào nhà.
Có chuyện gì thì con nói với bố nghe xem. Thật ra con cũng đang có ý định là sẽ chuyển đi nơi khác bố ạ. Con cũng sẽ không ở đất nhà anh Pao nữa. Thế bây giờ công việc của con đang tốt như vậy, con chuyển đi đâu nhỉ? Mới chuyển đến thị trấn ở, con muốn tìm một công việc ổn định và lương nó cao hơn bố ạ. Còn công việc thu hoạch như này lương không ổn định và còn ít nữa bố ạ. Con nói như vậy thì cũng tốt. Thế nhưng bây giờ ra thị trấn con có xin được việc hay không? Bây giờ quan trọng cũng như lần trước đấy. Con ra xin việc thì người ta cũng có nhận con đâu. Con cũng biết là như vậy, nhưng con phải cố gắng để đi tìm một công việc và chỗ ở ổn định bố ạ. Nếu mà con đi thì bố cũng đang ở trên đất nhà anh Pao, nên con thấy như vậy cũng không ổn. Con muốn bố chuyển về quê sinh sống một thời gian. Con có công việc ổn định rồi con sẽ đón bố lên chỗ con ạ. Con nói như vậy bố nghe cũng được ạ. Chuyện này thì con đã nói với Pao chưa? Con cũng chưa nói, nhưng lát nữa con sẽ gọi điện cho anh Pao bố ạ. Nhưng mà bây giờ bố về quê thì trang trại của Duyên thì ai trông nom cho Duyên? Chuyện này bố không phải lo đâu. Anh Sung và Duyên sẽ tự sắp xếp được công việc và sẽ lên đây chăm sóc bố ạ. Con nói như vậy thì cũng được. Trường hợp nếu như Sung và Duyên sắp xếp được công việc thì bố sẽ về quê. Còn nếu như mà không sắp xếp được công việc thì bố phải ở về nhà Duyên bố ở để trông nom trang trại cho Duyên. Không được đâu bố ạ. Con cũng nghe nói là anh Sung cũng định bán mảnh đất đó đi rồi. Bố không thể ở đó được đâu. Vậy à con? Mà chuyện này thì bố cũng chưa thấy Duyên nói gì với bố cả. Về chuyện Sung muốn bán miếng đất đó. Con cũng chỉ nghe cách đây 1-2 hôm thôi bố ạ. Mà 1-2 hôm trước thì bố và con cũng đều bị hại cả mà. Sao con lại biết? À con quên bố ạ. Hôm qua thì bố vào trong nhà Duyên chăm sóc lợn gà xong bố về. Thì con ở đó anh Sung cũng vào. Và anh Sung cũng nói với con như vậy bố ạ. Và con cũng không nhớ nữa. Sao lại Sung lại muốn bán miếng đất đó là thế nào nhỉ? Sao mà Sung lại cũng thay đổi nhanh thế nhỉ? Cũng chưa thấy nói gì với bố bán miếng đất đó. Bây giờ thì bố phải đến nhà Sung, bố hỏi cho nó rõ. Thôi bố đến đó làm gì ạ? Từ đây đến đó cũng rất là xa. Bố không phải đi đâu. Bố đi được mà. Thôi bố ạ. Đất đó là của anh Sung và Duyên. Họ muốn bán thế nào thì bán. Bố không phải tới đó và can thiệp vào đâu. Tốt nhất là bố nên về quê đi. Khi nào mà con có công việc ổn định, con sẽ thông báo cho bố và đón bố về ở cùng con ạ. Nếu con nói như vậy thì cũng được. Bố cũng nghe theo con. Vâng ạ. Con biết là bố đi về quê đường cũng xa, nên con cũng dành dụm một ít tiền. Con muốn đưa cho bố để bố về quê ạ. Thôi không cần đâu con. Bố cũng đã có rồi mà. Bố cứ cần lấy đi ạ. Thôi bố không cầm đâu. Con cứ để lại mà chi tiêu hàng ngày đi. Bố có rồi. Để cho con vui ạ. Thôi con cầm đấy đi. Bố cũng đã có rồi. Nếu như bố không có đủ thì bố sẽ cầm của con. Vâng, nếu bố có rồi thì thôi ạ. Con cứ cất cái số tiền đó đi mà chi tiêu hàng ngày. Vâng ạ. Bố về quê thì bố cho con gửi lời hỏi than đến vợ của bố và mọi người ở miền Nam ạ. Bố xin cảm ơn con. Bố sẽ chuyển lời của con tới mọi người. Vâng ạ. Bây giờ còn sớm thì bố cũng phải về quê, lên đường lớn để bố bắt xe đi cho nó kịp chuyến xe. Bố cũng tranh thủ tới nhà Sung Duyên để bố chào bố ở quê. Thôi bố không phải tới đó làm gì cho nó xa bố ạ. Bố cứ về quê thẳng đi. Có gì thì con sẽ nhắn cho Duyên biết ạ. Vậy có được không? Được bố ạ. Thế để bố chuẩn bị bố đi. Vâng. Thôi con cũng cố gắng tìm được cái công việc thích hợp với sức của mình mà làm. Vâng ạ, bố yên tâm đi ạ. Bây giờ bố về nhé. Vâng, con chào bố ạ. Cuối cùng bố mình cũng đã về quê rồi.
Đến giờ này mà ông cũng còn lò về con voi. Để mình sẽ đến trang trại Duyên để xem là ông lò về đến bao giờ. Nông còn nói dối mình chung mà Duyên còn muốn bán nước đất đó thì tối về Duyên sẽ rõ hết. Mình cảm thấy rất là vui mừng khi mà bố mình đã về quê rồi. Chắc là mình phải gọi điện cho anh Pao, báo cho anh biết. Chắc anh Pao cũng sẽ rất là vui đây. Nhưng mà thôi, mình cứ để anh Pao tới đây rồi mình sẽ nói cho anh ấy biết, làm cho anh ấy bất ngờ hơn thì sao. Có khi là mình chuẩn bị đi chợ mua đồ ăn về đây, mình nấu cơm rồi mình gọi anh Pao tới đây để ăn mừng mới được. Mà thôi, mình cứ đi người không như này ra chợ cũng được, không cần phải vui đâu. Duyên à? Anh Pao à? Ừ. Anh tới đây có chuyện gì vậy à? Có chuyện này muốn nói với em. Nhưng em không có chuyện gì nói với anh đâu. Anh hãy đi về đi ạ. Anh Pao này, anh có thể đừng tới đây làm phiền em nữa được không? Nếu anh vẫn tiếp tục tới làm phiền em sẽ báo chính quyền địa phương tới xử lý anh đấy ạ. Hôm nay anh đến đây để nói chuyện nghiêm túc với em. Nếu là chuyện tình cảm thì em cũng không muốn nghe đâu. Không phải chuyện đấy đâu em ạ. Vậy có chuyện gì anh cứ ngồi đây uống nước rồi đợi em một lát. Mình tới đây để nói hết sự thật cho cô ấy biết. Nếu mà mình không nói ra mình thấy áy náy trong lòng. Thật ra những hành động của Long thiếu suy nghĩ quá. Bây giờ mình cũng không biết giải thích như thế nào với cô ấy để cho cô ấy hiểu nữa. Anh Pao này, hôm nay anh tới đây có chuyện gì vậy ạ? Thật ra chuyện này anh cũng không biết phải nói từ đâu nữa. Nhưng mà Duyên này, anh kể chuyện này ra thì em phải hết sức giữ bình tĩnh nhé. Có chuyện gì quan trọng vậy mà anh cứ nói lấp lửng vậy ạ? Chuyện này là chuyện của bố em và Long. Bố em và anh Long thì có chuyện gì vậy? Anh biết gì về họ ạ? Cũng là do lỗi một phần là từ anh. Anh có tình cảm với em, xong rồi anh tâm sự với Long. Long cũng có ý định là muốn giúp anh. Chuyện này thì em cũng biết rồi, nhưng có liên quan gì tới bố em đâu ạ? Những lần anh tới đây thì bố em cũng có ngăn cản. Và anh cũng kể cho Long biết.
thì Long cũng đã lên kế hoạch giúp đỡ anh. Nhưng mà Long cũng không nói kế hoạch của Long cho anh biết. Vậy anh Long có kế hoạch gì thưa anh? Long đã nói dối anh là bác đã về quê. Thì lúc đấy là anh rất là mừng vì đến đây không có ai ngăn cản anh nữa. Nhưng đến lúc mọi chuyện không thể giải quyết được nữa thì Long mới thú nhận tất cả mọi chuyện với anh. Và lúc ấy anh cũng rất là bất ngờ khi Long đã làm những chuyện đấy. Anh Long đã làm gì với bố em vậy anh? Thực ra thì Long đã nói dối bác và đưa bác đến một ngôi nhà hoang và đã nhốt bác ở đấy. Anh Long đã làm việc đó à? Đúng rồi em. Lúc mà Long nói hết sự thật cho anh nghe ấy, thì anh cũng rất là bất ngờ. Nhưng mà anh cũng đã trách móc Long và đã khuyên Long là đưa bác về và xin lỗi bác. Nhưng mà Long cũng sợ là bác báo chính quyền, nên Long đã hỏi anh và xin giúp đỡ từ anh, nên anh cũng đã đồng ý giúp cậu ấy. Vậy lúc anh biết rõ sự thật, anh mới tới ngôi nhà hoang đó để đón bố em về hay sao ạ? Đúng rồi. Lúc đó anh Long có đi cùng anh không? Có. Lúc ấy anh lên một kế hoạch, anh trói Long vào một gốc cây và anh lên đưa bác về. Thì gặp Long ở giữa đường, Long đang bị trói ở gốc cây như thế, anh với bác đã giải cứu Long ra luôn và đưa bác về nhà Long, thì lúc ấy bác sẽ không nghi ngờ Long nữa. Thì ra là hai người vẫn lên kế hoạch để lừa dối bố em hay sao ạ? Thật ra thì anh cũng không muốn nói dối bác đâu, nhưng mà anh sợ bác báo chính quyền đến bắt Long nên anh mới làm thế thôi. Anh có biết rằng những ngày hôm đó em cũng đã rất lo lắng cho bố em không? Em lại cứ nghĩ rằng bố em đã về quê. Anh Long đã lừa dối tất cả mọi người như vậy, em sẽ không thể tha thứ cho anh ấy được đâu ạ. Anh cũng biết là những hành động của Long thì rất là có lỗi với bác. Nhưng mà hôm nay anh đến đây anh cũng đã nói sự thật với em. Và mong em hãy suy nghĩ lại và tha thứ cho Long lần này. Em nghĩ rằng chuyện này thì phải để cho bố em biết tất cả. Bố em sẽ là người quyết định có lên báo chính quyền địa phương để xử lý việc của anh Long không ạ? Anh cũng biết, tí nữa anh cũng sẽ qua nhà Long và nói chuyện với Long. Bảo Long là thuyết phục bác và nói sự thật cho bác để nhận lỗi với bác. Cho dù anh Long có nhận lỗi, em nghĩ rằng cũng khó có thể tha thứ được anh ạ. Cái đấy là anh cũng không biết được. Nhưng mà thôi, bây giờ anh có việc, anh cũng xin phép đi về đã. Để hôm nào anh đến thăm em sau vậy. Em cảm ơn anh đã nói cho em biết mọi chuyện ạ. Ừ. Đấy. Bác cũng về đây rồi. Thôi để anh nói sự thật cho bác biết vậy. Vâng, có chuyện gì thì anh cứ nói hết cho bố em biết đi ạ. Cho bác ạ. Vâng. Chào bố. Em con cất ba lô cho ạ. Thế cậu đến đây có việc gì vậy? Dạ cháu vừa đến nói chuyện với Duyên một chút thôi ạ. Nếu như mà cậu đến đây mà về chuyện tình cảm giữa cậu và Duyên thì tốt nhất là cậu về thôi. Dạ hôm nay cháu đến đây thì cháu cũng không nói chuyện tình cảm với Duyên đâu bác ạ. Bác cứ yên tâm, mà hôm nay cháu cũng có chuyện muốn nói với bác. Vậy thì có chuyện gì nói với tôi thì mời cậu vào trong nhà. Dạ vâng. Mời cậu. Vâng. Dạ thôi bác ạ. Hôm nay cháu cũng bận việc, cháu chỉ đến đây nói chuyện với bác một vài câu thôi. Mong bác cũng hiểu cho cháu ạ. Vậy thì chuyện gì vậy cậu? Cháu cũng vừa nói cho Duyên biết rồi bác ạ. Chuyện gì vậy cậu? Chuyện này thì là do mấy hôm bác bị mất tích thì cũng có liên quan tới Long ạ. Vậy à? Cháu mong bác thông cảm cho cháu và Long ạ. Chuyện gì thì cậu cứ nói rõ cho tôi biết được không? Thật ra mọi chuyện hôm đấy đều do Long gây ra. Sao lại có chuyện đó được nhỉ? Hôm đó là tôi và cậu cũng cởi trói cho Long mà. Mọi chuyện đều do cháu và Long dựng ra thôi bác ạ. Sao lại có chuyện vậy ấy? Do Long sợ bác báo chính quyền bắt Long nên Long có nhờ cháu giúp đỡ nên cháu mới dựng ra cảnh đấy bác ạ. Thì ra là cậu cũng là người tiếp tay cho Long làm việc đó. Dạ.
Do cháu không biết đến kế hoạch của Long nên không thể ngăn cản được Long bác ạ. Việc làm của anh Long cũng là do anh ấy muốn giúp anh Pao đối với con, nhưng mà anh ấy làm thiếu suy nghĩ quá nên là mới làm hại tới bố rồi ạ. Lúc ở nhà Long thì bố nói với Long là bố về đây để mà chăn lợn chăn gà cho con, nhưng mà Long cũng có cái vẻ lo lắng và ngăn cản bố, không muốn cho bố về đây. Anh Long lại làm như vậy à bố? Chắc là do Long sợ bác với mọi người biết nói chuyện nên Long mới ngăn cản như vậy thôi bác. Bố ạ, con nghĩ rằng chắc là anh Long vẫn chưa hối hận về những việc làm của anh ấy đâu. Anh bây giờ vẫn còn lo lắng rằng mọi người biết rõ sự thật. Nhưng con nghĩ rằng anh ấy không được sự tha thứ của bố đâu ạ. Mà hôm nay cậu Pao về đây thì cậu cũng đã nói rõ cho bố hết rồi. Việc này thì bố cũng không thể tha thứ được cho Long. Dạ thưa bác, mọi chuyện cũng đã xảy ra rồi và bác cũng đã trở về nhà an toàn rồi. Cháu mong bác là hãy rộng lượng và tha thứ cho Long lần này ạ. Cũng không được đâu cô ạ. Tôi không thể tha thứ được cho Long, vì tôi là bố Long mà Long còn đối xử với tôi như vậy. Mà trước đây thì Long gặp rất nhiều khó khăn, tôi cũng đã giang tay để mà giúp đỡ Long, mà bây giờ Long cũng trả ơn tôi bằng cách đấy. Đến bây giờ em mới nhận ra rằng anh Long là một con người rất giả dối và vô ơn. Trước đây anh ấy gặp khó khăn, anh Sông cũng đã giúp đỡ cho anh ấy dựng một ngôi nhà ở gần đây. Nhưng anh ấy đã làm những việc không thể ai ngờ tới. Anh ấy còn làm hại cả anh Sông nữa đấy anh ạ. Vậy hả bác? Cháu cứ tưởng Long là một người tốt. Cháu đã kêu mang cậu ấy, cho cậu ấy chỗ ở và cho cậu ấy có một công việc ổn định, mà cậu ấy lại đối xử với bác như vậy. Long, đối với Long thì ai mà giúp đỡ Long được lúc đầu Long rất tốt, thế nhưng sau khi mà tôi giúp đỡ được nữa thì Long sẽ quay lưng lại với người đó luôn. Vậy hả bác? Tôi nói như vậy thì cũng mong cậu hiểu rõ về Long. Chúng tôi cũng không ghét bỏ gì Long đâu, thế nhưng mà Long cũng là một con người rất là khó thay đổi. Tôi cũng là cha của nó, tôi biết mà. Dạ vâng, cháu cảm ơn bác khi bác đã nhắc nhở cháu điều này ạ. Dù sao thì em và bố em cũng rất cảm ơn anh đã tới đây và nói hết toàn bộ sự thật cho mọi người biết. Không có chuyện gì đâu em ạ. Nếu mà anh để chuyện này thì anh cảm thấy rất áy náy trong lòng em ạ. Dạ thưa bác, cháu cũng xin lỗi bác vì cháu đã cùng với Long lừa dối bác ạ. Cháu cũng mong bác hãy tha lỗi cho cháu ạ. Thôi được rồi, cậu cũng đã nhận ra cái sai và cậu đến đây cậu nói hết với sự thật với tôi thì thôi tôi cũng bỏ qua cho cậu. Còn người Long thì tôi cũng không thể bỏ qua được đâu. Dạ vâng ạ, cháu cảm ơn bác khi bác đã tha lỗi cho cháu ạ. Vâng. Dạ thưa bác, tí nữa cháu về cháu cũng sẽ nói chuyện này cho Long và cháu cũng khuyên Long là đến đây xin lỗi bác ạ. Cũng không được đâu ạ. Cậu cứ để cho Long tự nhận thấy lỗi và đến đây xin lỗi tôi thì tôi mới được, chứ còn cậu về nói như vậy là không được đâu. Dạ vâng ạ. Bây giờ cháu cũng đã nói hết mọi chuyện cho bác và Duyên biết rồi, nên cháu cảm thấy trong lòng cháu rất nhẹ nhàng. Mà nếu mà cháu mà không nói ra thì cháu cảm thấy áy náy lắm ạ. Vâng. Bây giờ thì thôi cháu có việc bận thì bác với Duyên nghỉ ngơi vậy, cháu cho cháu đi về ạ. Vâng. Thế cậu về nhé. Vâng ạ. Chào anh. Cũng may là anh Pao tới đây nói hết mọi chuyện cho con và bố biết. Đúng là như con và bố dự đoán, chuyện này liên quan tới anh Long quá ạ. Rồi. Bố ơi, bây giờ bố cũng đã biết mọi việc là do anh Long làm rồi. Bố định giải quyết như thế nào ạ? Nói về Long thì bố cũng đã giúp đỡ Long rất nhiều rồi. Bố chỉ nghĩ rằng là Long chịu khó làm ăn và trở thành con người tốt. Nhưng mà cũng chỉ vì một lợi ích nhỏ của Long, Long cũng đã hại bố. Thì dứt khoát là bố không thể tha thứ được cho Long đâu. Vâng. Vậy theo con, bây giờ chúng ta hãy tới báo chính quyền địa phương để nhờ họ xử lý việc này ạ. Con cũng rất mong rằng họ sẽ tới đây và bắt tạm giam anh Long để anh ấy có thời gian để suy nghĩ cho những lỗi lầm của anh ấy ạ. Bố cũng nghĩ là như vậy. Chúng ta cũng đã bỏ quá và tha thứ cho Long nhiều lần rồi. Nhưng lần này bố nghĩ rằng là Long nếu như không
đến để xin lỗi bố thì bố sẽ báo chính quyền địa phương để người ta xử lý. Vậy là bố vẫn muốn cho anh Long một cơ hội để sửa sai à? Đúng rồi đó. Bố có biết bố làm như vậy là bố đang quá nhân nhượng với anh Long rồi không ạ? Bố quên những gì anh ấy làm với bố rồi sao? Nhưng mà Long, bố cũng đã nhận Long làm con rồi thì bố cũng vẫn thương Long. Anh ấy làm con của bố, nhưng anh ấy có thực hiện trách nhiệm làm con đâu ạ? Anh ấy có coi bố là bố của anh ấy đâu. Nhưng bố vẫn để cửa cho Long là đến xin lỗi bố thì bố sẽ tha, mà không đến thì bố sẽ báo pháp luật. Con nghĩ rằng bố đừng tha thứ cho anh ấy ạ. Tại sao đến bây giờ mà bố vẫn còn thương anh Long hay sao ạ? Bố nghĩ rằng là lúc mà Pao cứu bố về nhà Long ấy, thì Long cũng chăm sóc bố rất cẩn thận và chu đáo, nên là bố nghĩ để cho Long một cơ hội thôi. Chỉ có như vậy mà bố lại muốn tha thứ cho anh ấy sao? Việc làm của anh ấy, bố thử xem lại tay của bố đi, vết thương vẫn còn ở đây. Vậy mà bố không muốn tha thứ cho anh ấy sao ạ? Con cứ nghĩ đi, nếu như một mình Long thì Long chắc chắn cũng không dám làm chuyện đó, mà động lực đằng sau của Long là chắc chắn là Pao sẽ gây áp lực đối với Long mới làm chuyện đó thôi. Sao bố lại nói như vậy ạ? Pao cũng đã tới đây để nói rõ sự thật cho chúng ta biết rồi. Vậy mà bố vẫn nghĩ rằng anh ấy đứng đằng sau sao ạ? Toàn bộ sự việc đều là do anh Long làm mà. Thì bố nghĩ rằng là Pao có tình cảm với con, mà Long bây giờ đang sống trên đất của Pao và lại làm việc cho Pao thì Pao chắc chắn sẽ gây áp lực đối với Long, thì Long phải làm chuyện đó đấy. Bố nói như vậy là bố đang chắc chắn anh Pao là người đứng sau việc làm của anh Long rồi đấy ạ. Con nghĩ rằng bố vẫn còn thương anh Long, nhưng bố thử nghĩ xem anh ấy có thương bố hay không ạ? Thôi được, việc này thì tụi nó vẫn chưa chắc chắn lắm, thì con cứ để cho bố suy nghĩ đã. Bố cũng chưa vội báo chính quyền đâu. Tại sao bố vẫn còn do dự việc này ạ? Chúng ta cũng mới được nghe mọi chuyện từ phía của Pao nói thôi, còn chưa biết là Long sẽ nói gì với chúng ta cả, cho nên là bố vẫn cứ từ từ. Nhưng bố không thấy anh Long có nhiều biểu hiện lạ sao? Anh ấy còn nói với con rằng bố về quê rồi mà. Đấy là anh cũng đang nói dối con rồi đấy ạ. Bố cũng biết là con đang rất giận Long, nhưng bây giờ bố nghĩ là để xem Long sẽ nói gì với chúng ta thôi. Thôi được rồi, bố đã nói như vậy thì tùy bố thôi ạ. Mọi giải quyết thì con cũng mong bố sẽ sáng suốt hơn ạ. Rồi. Bây giờ bố vào trong nhà nghỉ ngơi đi. Ước gì mình có một chiếc xe để đi cho nó nhanh hơn. Nhưng bây giờ anh Pao cũng không thu mua lá chè của mình nữa rồi. Mình mới được tiền để mua xe đây. Long à, em đi đâu đấy? Sao à? Anh đang có chuyện muốn nói với em. Anh tìm em có chuyện gì à? Là chuyện của em với bố của em. Anh nghĩ là em nên đến nhà Duyên để xin lỗi mọi người và thú nhận mọi chuyện của em đi. Sáng nay anh cũng đã thuyết phục được bố em về quê rồi mà anh Pao. Anh cũng đã định nói chuyện này với anh ạ. Sao bố em lại về quê được? Lúc nãy anh còn gặp bác ở nhà Duyên mà. Mà anh tưởng bố em về quê rồi mà anh. Lúc anh gặp bác ở nhà Duyên thì có thấy bác bảo là sẽ về quê đâu. Vậy à? Thế có Duyên ở đó không anh? Có em ạ. Mà anh cũng khuyên em là nên đến nhà Duyên, xin lỗi Duyên và xin lỗi bác và thú nhận với hành vi của mình đi em ạ. Như vậy thì mọi chuyện sẽ bị bại lộ hết anh ạ. Lúc anh tới nhà Duyên, anh cũng đã nói hết sự thật cho Duyên và bố em biết rồi. Sao anh lại làm như vậy? Chính anh là người đã hứa là sẽ giữ bí mật giúp em chuyện này mà. Bây giờ anh lại nói hết sự thật cho mọi người biết. Em làm sao mà dám đối mặt và đến xin lỗi mọi người đây? Những hành động của em làm ra em không thấy mình có lỗi sao? Từ khi anh tới nhà Duyên, anh nói hết mọi chuyện cho bác biết thì anh cảm thấy trong người anh thấy nhẹ nhàng và thoải mái hơn em ạ. Nên anh cũng khuyên em hãy đến đó và nói cho bác biết. Không được đâu anh ạ.
Hành vi của em làm với bố em là một tội rất là lớn. Đến tới đó bố em sẽ đi báo cảnh sát để bắt em luôn anh ạ. Nhưng anh nghĩ nếu em thật lòng muốn xin lỗi bác thì anh nghĩ bác cũng sẽ bỏ qua cho em thôi. Nhưng mà không phải em nói dối với mình bố em đâu, còn cả Duyên nữa mà anh. Anh sợ Duyên cũng sẽ không tha thứ cho em chuyện này đâu ạ. Nếu mà em thật lòng muốn xin lỗi mọi người thì chắc chắn mọi người cũng sẽ bỏ qua cho em thôi mà. Em cũng rất là hiểu bố và Duyên. Hai người họ sẽ không bao giờ tha thứ cho em đâu ạ. Không sao đâu em ạ. Chuyện gì càng khó khăn thì em nên càng đối diện với sự thật. Nhưng em vẫn sợ anh ạ. Hay là anh đi cùng em tới đó để xin lỗi bố em và Duyên được không ạ? Không được đâu em ạ. Bây giờ thì anh đang bận, anh không thể đi cùng em được đâu. Thế bây giờ em đã biết cái hậu quả và việc làm của em chưa? Em cũng biết rồi anh ạ. Em cũng cảm thấy rất là có lỗi với bố em rồi. Thế bây giờ em hãy đến đó và xin lỗi bố của em đi. Nhưng em vẫn sợ anh ạ. Anh cũng không dám đi đâu. Tốt nhất em nên đến đấy càng sớm càng tốt để xin lỗi bố của em đi. Nếu mà em còn do dự ấy, thì bác sẽ báo chính quyền địa phương để bắt em đấy. Vậy hả anh? Vâng, bố em đã nói như vậy thì để em tới đó để xin lỗi bố em ạ. Em cứ tới đấy xin lỗi bố của em đi. Anh nghĩ là bác cũng sẽ bỏ qua cho em thôi. Còn bây giờ thì anh cũng có việc nên anh phải đi trước đây. Vâng ạ. Chào anh ạ. Không biết tại sao anh Pao lại nói hết sự thật cho bố và Duyên biết nhỉ? Mình làm như vậy cũng chỉ muốn tốt cho anh Pao thôi mà. Tự dưng anh Pao lại đưa mình vào thế khó xử như vậy. Mình không dám tới đó để gặp mặt bố và Duyên nữa. Bây giờ mình phải về nhà để nghĩ cách đã. Mình cũng không hiểu bố đang nghĩ gì nữa. Anh Nông cũng đã nói dối bố và nói dối mình. Nói với mình rằng bố đã về quê. Vậy mà bố vẫn còn nhân nhượng với anh ấy. Chẳng lẽ bố vẫn hy vọng anh Nông tự mình thay đổi sao? Anh Nông là một con người thật sự rất khó thay đổi. Đến bây giờ mình sẽ không bao giờ tin tưởng anh ấy bất cứ một điều gì cả. Nếu như lần này bố bỏ qua cho anh Long thì mình cũng sẽ không bao giờ bỏ qua chuyện này đâu. Anh ấy dám làm như vậy với bố nữa. Con đang suy nghĩ gì vậy? Con đang nghĩ về chuyện của bố và anh Long đây. Bố ạ, con khuyên bố hãy báo chính quyền địa phương để tạm giam anh ấy đi ạ. Trong khi chúng ta đối xử rất tốt với anh ấy thì anh ấy lại lừa dối chúng ta. Nếu bố không đi báo cảnh sát được thì hãy để con đi ạ. Cứ từ từ đã con ạ. Chúng ta cũng chỉ nghe được một phía từ cô Pao thôi. Không để xem là Long nó thực lòng như thế nào đã. Nhưng anh ấy cũng đã trực tiếp nói những lời nói dối với con mà. Đâu có phải là anh Pao nói đâu ạ. Chuyện này thì cũng cứ từ từ đã con ạ. Chúng ta cũng phải nghe từ hai phía để xem là thái độ của Long đến đây như thế nào đã.
Chẳng phải lúc bố tới đây bố cũng có nói với con rằng anh Long tìm mọi cách để ngăn cản bố không tới đây với con còn gì. Nhưng mà chúng ta mới nghe từ một phía, để Long trực tiếp đến đây đã. Nếu anh Long tới đây thú nhận mọi chuyện và xin lỗi bố, chẳng lẽ bố lại tha thứ cho anh ấy hay sao ạ? Việc đó thì bố cũng từ từ đã, để xem như thế nào đã. Bố chưa quyết định vội. Tại sao bố vẫn do dự thế? Nếu là con cũng đã tới báo cảnh sát rồi ạ. Việc này mà chúng ta cũng vội vàng để báo cảnh sát thì Long cũng phải hoàn toàn chịu trách nhiệm. Trong khi đó thì cậu Pao lại không dính líu gì à, mà không bị sao à? Chuyện này thì con cũng không biết anh Pao có liên quan hay không. Nhưng anh Long là người trực tiếp gây ra chuyện này với bố, anh ấy phải chịu trách nhiệm là đúng rồi ạ. Nếu như anh Pao có liên quan đến chuyện này, con nghĩ rằng anh ấy cũng không thể thoát được tội đâu bố ạ. Bởi vì anh Long mà có tới trại tạm giam thì cảnh sát họ cũng sẽ lấy lời khai của anh ấy. Chắc chắn anh Pao cũng phải chịu trách nhiệm ạ. Được, việc này thì tôi cũng đã từ từ rồi con. Vâng, bố nói như vậy thì con cũng sẽ nghe theo quyết định của bố thôi. Còn con thì sẽ không tha thứ cho anh Long một chút nào đâu ạ. Vậy thôi, bố cứ ngồi đây nghỉ ngơi đi, để con ra vườn hái ít rau, lát nữa chúng ta nấu cơm để ăn ạ. Duyên nó nói thì cũng đúng thôi. Nhưng mà mình muốn để cho đúng người đúng tội. Ai là người gây lên thì người đó phải chịu trách nhiệm trước pháp luật thôi. Nhưng nếu mà Long gây ra vụ này thì mình có nên để cho Long đi cải tạo hay không? Nghĩ thì cũng chưa là Long thật. Nhưng đến giờ này thì nó cũng gây đi quá nhiều chuyện. Đến mình đây mà nó cũng còn dám hại mình nữa thì cũng không thể chấp nhận được. Sao có nhiều sâu thế nhỉ? Sâu cuốn nhiều quá. Hình như lá nào cũng bị sâu thì phải. Nhiều con sâu bé quá. Nhiều sâu như vậy, có lẽ ngày mai mình sẽ mua thuốc để phun mới được. Bây giờ mình phải cắt hết quả ăn được đã.
vụ bên này đã ra quả chưa nhỉ?